Thật sự trận này quá cuốn luôn mọi người ạ. Vào trận mình chỉ định chơi vui thôi nhưng càng đánh càng hăng. Gặp đội nào là quyết đội đấy. Hai người mà đối đầu với cả squad 4 người nhưng vẫn giữ được thế trận, phối hợp cực kỳ tốt. Cuối cùng mang về top 1 với 21 mạng hạ gục. Đúng kiểu quá easy game luôn ấy. Nếu mọi người thấy video hay thì đừng quên để lại một like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những màn cày răng và những trận đấu hấp dẫn tiếp theo nhé.